Chào mừng các bạn đến với bản xem trước siêu tốc tập 33 của Quang Âm Chi Ngoại. Không ngờ rằng Trần Nhị Nghiêu lại giả gái để vào vai Tam công chúa Hải Thi tộc, rồi sau đó cùng Hứa Thanh ra tay tấn công lẫn nhau. Liệu chuyện gì đã xảy ra? Ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu nhé. Ở cuối tập trước, Hà Châu đột ngột tập kích khiến Hứa Thanh không kịp né tránh, làm cho chiếc pháp thuyền của hắn trong chớp mắt bị vỡ vụn thành từng mảnh nhỏ. Tam công chúa đứng ở trên cao thấy vậy thì vô cùng khoái chí. Tuy nhiên, đội trưởng đứng bên cạnh lại vô cùng sốt ruột, liên tục khuyên công chúa mau chóng rời đi để tránh đêm dài lắm mộng. Ngay sau đó, 3 chiếc chiến hạm nhanh chóng rời đi. Nhìn theo bóng dáng chiến hạm khuất dần, ánh mắt Hứa Thanh bùng lên địch ý dữ dội, bởi vì hắn nhận ra trong số đó chẳng có ai sở hữu tu vi cao hơn hắn cả. Thực chất, chiếc pháp thuyền bị hư hại ban nãy chỉ là lớp vỏ ngụy trang do bí pháp của Trương Tam tạo ra. Còn lúc này, hắn mới chính thức điều khiển chiếc pháp thuyền thật sự để gia tốc truy đuổi. Ở trên chiến hạm, Trần Nhị Nghiêu cảm nhận được khí tức của Hứa Thanh đang tiến đến gần nên chỉ biết liên tục thở dài. Trong khi đó, Tam công chúa lại không ngừng nũng nịu nói: "Hứa Thanh ca ca, ta đã cố tình nương tay nên chỉ ném ra một hạt châu, lần sau nhất định sẽ không làm như vậy nữa." Lúc này, đội trưởng vô cùng đau đầu suy nghĩ xem làm sao để ngăn Hứa Ma Đầu ra tay làm hại Tam công chúa, bởi hắn vốn thừa hiểu Hứa Thanh là kẻ ăn miếng trả miếng. Thế nhưng, hắn đột nhiên phát hiện Hứa Thanh không hề đuổi theo tiếp mà lại chủ động dừng lại. Đội trưởng lấy làm lạ, không hiểu từ bao giờ mà tên gia hỏa này lại đổi tính đổi nết như thế. Thực ra, trong suốt 3 ngày liên tiếp, Hứa Thanh cố tình không ra tay là để âm thầm quan sát tu vi của vị hộ đạo nhân bên cạnh Tam công chúa, nhằm xem xét liệu kẻ đó có giấu nghề hay không. Ngay khi nhận ra đội trưởng chính là hộ đạo nhân, hắn lập tức xuất chiêu không chút do dự, mệnh đăng trong cơ thể bùng cháy dữ dội, chỉ trong chớp mắt đã đánh bại toàn bộ tu sĩ Hải Thi tộc cảnh giới ngư khí. Chưa dừng lại ở đó, hắn đồng thời vận chuyển kim ô luyện vạn linh, hấp thu bản nguyên của vô số tu sĩ Hải Thi tộc để hoàn thiện tuyệt kỹ giai đoạn 2. Phía sau hắn, một biển lửa màu đen vô tận cuồn cuộn bùng lên, từ đó một con thần điểu màu đen vút bay thẳng lên 9 tầng mây, càn quét mọi thứ nơi nó đi qua. Đứng ở một bên, đội trưởng không khỏi dâng lên cảm giác áp lực mãnh liệt, gã thầm than: tiểu tử này lại mạnh lên rồi, đã thế còn luyện thành hoàng cấp công pháp lưu truyền trên cấm hải nữa chứ. Ngay sau đó, biển lửa đen áp sát, toàn bộ tu sĩ Hải Thi tộc đều bị khuất phục và rút cạn năng lượng. Hứa Thanh đắc ý nhìn đội trưởng, còn đội trưởng thì chỉ biết gượng gạo nhìn lại. Đúng lúc này, cái bóng của Hứa Thanh cũng phô diễn năng lực mới, nó có thể thu phục bóng của Hải Thi tộc, từ đó trực tiếp thao túng thân thể của chúng. Sau khi xử lý xong đám Hải Thi tộc, Hứa Thanh đáp thẳng xuống thuyền của đội trưởng thở dài ngao ngán, đành giải thích với Hứa Thanh rằng vị Tam công chúa này có vai trò vô cùng quan trọng. Nhân cơ hội này, Hứa Thanh cũng không quên đòi quyền lợi từ đội trưởng một khoản 100.000 linh thạch. Về phần Tam công chúa, nàng ta lại tỏ ra vô cùng phấn khích và muốn mời Hứa Thanh làm hộ đạo nhân cho mình. Nhưng ngay lúc đó, chiếc vòng tay của nàng đột nhiên nứt vỡ, giải phóng ra một khô lâu nhị hỏa. Rất tiếc, mối đe dọa này lập tức bị cái bóng hợp lực cùng lão tổ Kim Cương Tông loại bỏ gọn gàng. Thấy vậy, Tam công chúa lại càng thêm vui mừng. Trước đây, nàng đã nghĩ đủ mọi cách để chọc tức đối thủ, nhằm mượn tay họ phá hủy chiếc vòng gông cùm, nhưng đều thất bại. Nàng cũng thẳng thắn tiết lộ rằng mình thừa biết đội trưởng không phải người Hải Thi tộc và hiểu rõ mục đích của hai người. Nàng hứa sẽ giúp đỡ họ với một điều kiện duy nhất là phải dẫn mình đi cùng. Lúc này, Hứa Thanh vẫn giữ khuôn mặt lạnh như băng. Đối với hắn mà nói thì được cái như nhau, cho nên mệnh đang bùm cháy định ra tay hạ gục Tam công chúa Hải Thi tộc. Mặc dù đội trưởng đã vội vàng can ngăn, nhưng Tam công chúa vẫn bị chấn động hất bay ra ngoài. Nàng ta kinh ngạc hỏi: "Kẻ đó dùng tên của ngươi làm bao nhiêu chuyện xấu, sao ngươi không đi tìm hắn tính sổ?" Tuy nhiên, chưa kịp nói hết câu thì nàng đã bị đội trưởng dứt khoát làm cho ngất đi. Đến lúc này, đội trưởng mới đành phải tiết lộ mục đích thực sự cho Hứa Thanh, đó chính là thánh vật cốt lõi của Hải Thi tộc, Cửu Tôn Tổ Thi Thần Tượng. Vật này nằm ở thánh địa Hải Thi tộc, ẩn chứa sức mạnh vô cùng bá đạo, dù chỉ là một chút mảnh vụn rìa ngoài cũng đủ để giúp tu sĩ trúc cơ khai mở hàng chục pháp khiếu một cách dễ dàng. Vì vậy, kế hoạch của Nhị Nghiêu là cải trang thành Tam công chúa để trà trộn vào trong. Mặc dù Hứa Thanh tỏ ra hoài nghi về lòng tốt của Tam công chúa, nhưng đội trưởng giải thích rằng cô ta cũng là một người số khổ. Để quyết định xem ai sẽ phải giả gái đóng vai Tam công chúa, cả hai nhất trí lấy việc khuất phục con hải xà ra để đánh cược. Hiện tại, nhờ kết hợp với hoàng cấp công pháp, Hứa Thanh đã sở hữu sức chiến đấu tam hỏa. Đội trưởng sau khi giải mở phong ấn thứ 2 cũng đạt tới cấp độ tam hỏa tương đương. Cả hai cùng lúc ra tay, đội trưởng nhanh hơn một bước, hạ gục hải xà nên tưởng rằng mình đã cầm chắc phần thắng. Thế nhưng con hải xà ở phía xa dù chưa gục hẳn nhưng lại đang tự cắn xé thân xác của chính nó. Hóa ra, cái bóng của Hứa Thanh đã sớm thu phục bóng của con quái vật từ trước, không chỉ giúp hóa giải đòn tấn công của đội trưởng mà còn giành luôn quyền thao túng hải xà. Chấp nhận thua cuộc, đội trưởng ngậm ngùi đi thẳng vào khoang thuyền. Nửa canh giờ sau, một bóng dáng kiều diễm, thướt tha bước ra với ngoại hình giống hệt Tam công chúa, có điều lông chân hơi nhiều nhưng làm vô cùng huyền diệu, thậm chí có thể mô phỏng chính xác cả dao động, khí tức của đối phương. Sau khi cosplay thành công, Trần Nhị Nghiêu giao lại bộ áo bào trắng cho Hứa Thanh để hắn đóng giả làm hộ đạo nhân, nhưng Hứa Thanh lại nhắc nhở tu sĩ Hải Thi tộc xung quanh đã bị đánh bại hết, Tam công chúa đáng lẽ phải bị thương nặng mới đúng.
Hơn nữa, thương tích không thể ngụy trang trong ngay một ngày mà phải tạo ra dần dần từng chút một mới đủ độ chân thật. Đội trưởng ngẫm lại thấy rất có lý, lập tức bồi thêm, ngươi là hộ đạo nhân bảo vệ công chúa, trên người chắc chắn cũng phải mang đầy vết thương. Nói là làm, cả hai bắt đầu tự đả thương lẫn nhau để tạo vết thương giả. Liệu rằng màn combat này có biến giả thành thật hay không? Trần Nhị Nghiêu có nhân cơ hội để trả thù vố hôm trước không? Tất cả sẽ có trong tập tiếp theo nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.